Chào mừng các bạn đến với Oplae, chương trình học tiếng Anh do Đài Tiếng Nói Việt Nam và Hội đồng Anh phối hợp thực hiện nhằm nâng cao kỹ năng tiếng Anh thông qua những câu chuyện về hãng hàng không giá rẻ có trụ sở tại thành phố Freeport. Tên tôi là Cẩm Thi. Như các bạn đã biết trong chương trình tuần trước, một viên thanh tra thuộc cơ quan quản lý hàng không thành phố Freeport đã tới văn phòng hãng Opla đi cùng với kẻ thù cũ của cơ trưởng Sophia Edenhouse. Đây là những gì đã xảy ra. I noticed as I was coming in that there was a young lady selling burgers from a stall right outside your office. No, she has absolutely nothing to do with us. She doesn't have a license to trade. The police have been informed, and I promise you, she'll be gone by the end of the day. I see. I'll make a note of that. And so, do you have any catering facilities here in the office? No. We use an outside catering company. That is a complete lie. I know for a fact that their catering consists of nothing but cheese sandwiches, which they make right here in this office. Inspector, I can show you the contract that we have with our caterers. It's, actually, I'm not sure where Betsy's put it. Oh, don't worry, Captain, I believe you. Anyway, the inspector will have a chance to sample your catering for himself on Friday. Friday? Yes. When the inspector and I will be taking the Obla Air flight to London. What? I had no idea. I made a booking on the internet just yesterday evening. Yes, and so did I. Really? Well, it'll be a pleasure to have you both aboard. Vào cuối cái ngày mà viên thanh tra tới hãng Opla, cơ trưởng đã nói chuyện với ông Vinnie Chambers, đối tác kinh doanh của mình. Mở đầu câu chuyện, ông Vinnie Chambers nói: Well, it sounds like you've had quite a morning, Captain. Ồ, có vẻ như ông đã có một buổi sáng tồi tệ, phải không cơ trưởng? Rồi ông ta hỏi việc thanh tra như thế nào và cơ trưởng trả lời: It could have been worse, I suppose. Theo tôi thì có thể là rất tồi tệ. Và câu hỏi đầu tiên là cơ trưởng đã nói gì về viên thanh tra? Sau đó cơ trưởng nói với Vinnie: I'm afraid I had to tell a bit of a white lie. Tôi là mình đã phải nói dối, một lời nói dối vô hại là lời nói dối có ý tốt. Vậy cơ trưởng đã nói dối thế nào? Và một câu hỏi nữa là ai đã đến thăm văn phòng hãng Opla và tại sao ông ta lại tới đó? Mời các bạn nghe. Well, it sounds like you've had quite a morning, Captain. Oh, I certainly have. But the inspection didn't go too badly. It could have been worse, I suppose. Actually, the inspector seems quite reasonable, more reasonable than Sophia anyway. She's determined to put us out of business. Absolutely determined. Yes, and she usually gets what she wants. So we better be careful. So, what happens next? Well, they're both going to be on the flight on Friday, so we need to make sure that nothing goes wrong. Yeah. Oh, yes, and I'm afraid I had to tell a bit of a white lie. I said we had a contract with a catering company. Well, it's true. We do have a contract with a catering company. Well, it's just that the company doesn't exist anymore. Yes, that's also true. Anyway, he'll expect some proper hot food on the flight. We can't just serve cheese sandwiches like we normally do. Right. We better do something about that. Betsy can find someone, can't she? With a bit of luck, that'll be the police. Officer, you're here at last. Excellent. Good afternoon, gentlemen. The Freeport Police Department has received a complaint from this office about an illegal trader. Yes, it's that woman outside. She shouldn't be there. She's blocking the street, and she's already caused an accident this morning. But she's selling Obla burgers. Surely she's your responsibility, Captain. No, officer, she has absolutely nothing to do with us. She is using our name without permission. Oh, I see. And does she have a license for that stall? No, absolutely not. She just appeared first thing this morning. Well, in that case, I shall go and ask her to move along. Thank you, officer. Thank you very much. Have a good day, gentlemen. Vậy cơ trưởng đã nói gì về viên thanh tra? The inspector seems quite reasonable. More reasonable than Sophia, anyway.
Thanh tra dường như là người khá biết điều, dù gì thì cũng biết điều hơn hẳn Sophia. Rồi ông ấy kể về lời nói dối vô hại của mình. Vậy ông ấy đã nói dối về việc gì? He said that Obla Air had a contract with a catering company. Ông ta nói là hãng hàng không Obla đã ký hợp đồng với một công ty dịch vụ cung cấp suất ăn. Vinny lại chỉ ra đó là sự thật. Họ đã có một hợp đồng với công ty cung cấp dịch vụ suất ăn. Nhưng cơ trưởng nhắc nhở ông ấy. It's just that the company doesn't exist anymore. Đó chỉ là một công ty không còn tồn tại nữa. Rồi có tiếng gõ cửa và sĩ quan Peterson bước vào văn phòng. Tại sao viên sĩ quan này lại ở đây? Anh ta nói với họ. The Freeport Police Department has received a complaint from this office about an illegal trader. Sở Cảnh sát thành phố Freeport đã nhận được lời phàn nàn từ văn phòng này về một người buôn bán bất hợp pháp. Rồi cơ trưởng kể cho anh ta nghe về người phụ nữ bán bánh kẹp Opla và viên sĩ quan này nói. Well, in that case, I shall go and ask her to move along. Vâng, trường hợp này tôi sẽ tới đề nghị cô ta chuyển đi chỗ khác. Do vậy, gần như chắc chắn là Layla sẽ phải rời đến nơi khác để kinh doanh. Hãy nghe Opla nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Ở đoạn tiếp theo, Bessie và Moss từ bệnh viện trở về, mang theo thông tin từ Pavi, người mà hẳn các bạn còn nhớ là đã bị ngã xe máy từ sáng sớm hôm đó. Bessie nói, She's awake and she's in good spirits. Cô ấy tỉnh táo và tinh thần tốt. Vinny hỏi, Will she be okay for the flight on Friday? Liệu cô ấy có đủ sức khỏe để bay vào thứ Sáu không? Bessie trả lời, Oh no, they're going to keep her in hospital for another night or two. Ồ không, họ sẽ giữ cô ấy ở bệnh viện thêm 1 hoặc 2 đêm nữa. Và điều này đồng nghĩa với việc là cơ trưởng sẽ gặp khó khăn lớn, ông nói. The inspector's going to be on this flight. Thanh tra viên sẽ có mặt trên chuyến bay đó. We need everything to be just right. Chúng ta cần mọi thứ thật chuẩn. Và rõ ràng là sẽ rất khó cho họ nếu muốn tạo được ấn tượng tốt cho thanh tra mà không có mặt Pavi. Khi nghe đoạn hội thoại, các bạn hãy lưu ý để trả lời các câu hỏi như là Moss đã gợi ý gì để giải quyết vấn đề này của cơ trưởng? Cơ trưởng đề nghị Bessie làm gì? Và giải pháp cuối cùng của họ thế nào? Mời các bạn nghe hội thoại. Hello, everyone. Oh, Betsy, Muzz, at last. So, how's Pavi? Is it serious? Oh, not as bad as we feared. She's awake and she's in good spirits. Well, that's good news. So, will she be okay for the flight on Friday? Oh, no. They're going to keep her in hospital for another night or two. What? You mean she won't be ready for the flight on Friday? No, there is no chance of that. They said she'll be on crutches for a couple of weeks at least. You're kidding! Then what are we going to do? The inspector's going to be on this flight. We need everything to be just right. Well, you are going to have to manage without Pavi, that's for sure. Oh, this is all we need. We haven't got a catering company, we haven't got Pavi. Well, why don't you just cancel it? Cancel the flight? Don't be daft, that would only make us look even worse. And anyway, we've already sold about 50 seats. No, there's only one thing for it. Betsy, you'll have to do it. Do what? Pavi's job. Oh, no, not me. If I was meant to fly, I would have wings. I have never set foot in a plane in my life, and I never intend to. Come on, Betsy, please. I need someone I can trust. Someone who understands Obla Air. Then why don't you ask Muzz? Muzz? Yes, he doesn't mind flying. Me? You know what? That's not a bad idea. We've still got a couple of days. We could train him. But, Captain... And we can probably find a uniform that fits him. I'm sure we've got one somewhere. Excellent. That's settled then. But, Captain... Vậy Moss có gợi ý gì? Anh ta nói. Why don't you just cancel the flight? Tại sao ông không hủy chuyến bay đó? Nhưng tất cả mọi người đều gạt bỏ ý kiến này. Sau đó cơ trưởng nói với Bessie. There's only one thing for it. You'll have to do it. Có một việc duy nhất để tháo gỡ vấn đề đó, và cô sẽ phải thực hiện nó. Theo ý cơ trưởng là việc Pavi ở trên chuyến bay. Nhưng Bessie trả lời. Oh no, not me. If I was meant to fly, I would have wings. Ồ không, không phải là tôi. Nếu sinh ra để bay thì tôi sẽ có cánh. Vậy giải pháp cuối cùng để giải quyết vấn đề này là gì? Bessie nói. Why don't you ask Muzz?
Tại sao ông không đề nghị Mars? He doesn't mind flying. Anh ta không ngại bay. Cơ trưởng đáp lại. That's not a bad idea. We've still got a couple of days. We could train him. Đó không phải là ý kiến tồi. Chúng ta còn vài ngày nữa và có thể tập huấn cho anh ta. Bessie nói thêm. And we can probably find a uniform that fits him. Chúng ta cũng cần tìm cho anh ta một bộ đồng phục vừa vặn. Thực sự Mars không có cơ hội để phản ứng lại về việc này, nhưng các bạn sẽ biết anh ta cảm thấy thế nào về công việc mới này ở chương trình tuần sau. Oplae, tiếng Anh chuẩn của người bản địa, chương trình do Đài Tiếng nói Việt Nam phối hợp với Hội đồng Anh thực hiện. Bây giờ, chúng ta sẽ nhắc lại một vài cách diễn đạt đã gặp trong chương trình hôm nay. Trước hết là những cấu trúc cơ bản xuất hiện trong nửa đầu câu chuyện, cuộc viếng thăm của thanh tra. Trong chương trình đầu tiên, cơ trưởng Opla nhận được một công văn từ cơ quan phụ trách hàng không của thành phố Freeport với những lời lẽ tồi tệ. Dear Captain Opla, we have received a number of complaints about your airline from people in the highest places, yes, and I can guess who that means. I think I can too. Sophia Eden Howe, perhaps? I should have known she'd try something like this. Well, I'm sure she wasn't happy when you stopped her Freeport Sunshine City. And so this is her revenge. What else does it say? It says, let me see. One of our inspectors will visit your office on the 14th of this month. When's that? The 14th? Oh, Captain, that's today. Today? You're kidding. At 12 o'clock. That's in less than 3 hours. Trong chương trình tiếp theo, mọi người trong văn phòng đang điên cuồng chuẩn bị cho việc thanh tra. Nhưng mọi việc đã không diễn ra hoàn toàn theo như kế hoạch. Mars đã được yêu cầu đuổi người phụ nữ bán bánh kẹp Opla ở bên ngoài văn phòng. Tuy nhiên, hình như cô này không muốn hợp tác. He says if you don't move somewhere else, he'll call the police. He can't do that. I'm afraid he can. Apparently, you need a license to do this kind of thing. Well, I don't care. Let him call the police. But Layla, please. Oi, what do you say, everybody? Should I stay or should I go? That's your answer, Muzz. I'm staying. Trong chương trình tiếp theo, mọi việc càng trở nên tồi tệ hơn khi Pavi ngã xe máy và bị thương. Mind out of the way. I said watch where you're going. Look out, look out. Oh no, oh no, oh no. Ở cuối bài học này, các bạn đã thấy diễn biến xảy ra khi thanh tra đến văn phòng. Oh, good morning, Captain. Mrs. Eden Howe, I see you've decided to join us. I wouldn't miss it for the world, Inspector. And are you here on your own this morning, Captain? Where are your staff? You don't run the office by yourself, do you? No, of course not. It's just that, one of our staff fell off her moped a few minutes ago, and so Betsy, that's our office manager, has gone with her to hospital. And I think that tells you all you need to know about the health and safety record of this airline. I mean, look at this office. It's a death trap. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Các bạn vừa nghe Oplae, chương trình học tiếng Anh do Hội đồng Anh phối hợp với Đài Tiếng nói Việt Nam thực hiện. Các bạn có thể tìm thêm thông tin để nâng cao trình độ tiếng Anh tại trang web learnenglish.britishcouncil.org. Tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong bài học lần sau.